nay thì mình xin giới thiệu về món bánh tai đặc sản của Phú Thọ nha. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Là người con của Phú Thọ, mình rất yêu thích những món ăn dân dã mang hương vị đặc trưng của quê hương. Ở những video trước, mình đã giới thiệu khá nhiều những món ăn dân dã như bánh sắn, xôi sắn, dưa sắn và canh sắn, còn có cả nước trà tươi và kẹo lạc nữa. Tất cả đều là những món ăn giản dị, in đậm dấu ấn của quê hương. Hôm nay trong vlog này, mình xin được giới thiệu thêm về một món bánh, đó là bánh tai. Các bạn ạ, bánh tai là một trong những món ăn được xếp hạng vào món ăn đặc sản của quê hương Phú Thọ mình đấy. Món bánh tai đơn giản này được làm từ gạo và thịt lợn. Có vẻ như khâu nguyên liệu thì bánh tai nghe đơn điệu và không mấy thu hút. Tuy nhiên hình dạng và hương vị của bánh tai thì vô cùng độc đáo và hấp dẫn đấy. Mặc dù quy trình làm bánh không mấy phức tạp, dụng cụ làm bánh cũng không cầu kỳ, nhưng để tạo ra một chiếc bánh đẹp và ngon thì không phải ai cũng làm được. Nó đòi hỏi người đầu bếp phải có sự khéo léo và tỉ mỉ đấy. Bây giờ thì mời các bạn cùng theo dõi quy trình làm bánh của mình nhé. Trước tiên thì mình sẽ đi xay bột. Mình đã chuẩn bị sẵn 1 kg gạo tẻ, vo sạch và ngâm trong nước được khoảng 3 giờ rồi. Đây là một tiệm xay bột ở gần nhà mình cũng đã xay bột ở đây rất nhiều lần rồi. Chị ấy xay bột nước bằng máy nhưng ép bằng thủ công, và mình cũng rất là ưng, chỉ khoảng 15 phút là đã có bột rồi. Các bạn ạ, để làm được một chiếc bánh tai dẻo ngon, ngậy bùi và thơm ngon chuẩn vị thì phải chú ý về khâu nguyên liệu nhé. Nhất là khâu chọn gạo, phải chọn được gạo tẻ ngon, trắng ngần và dẻo thơm, bởi đây là một khâu quan trọng nhất, quyết định đến chất lượng thơm ngon của loại bánh này đấy. Các bạn ạ, nói về bánh tai thì mấy năm gần đây, bánh tai Phú Thọ là một trong những món ăn đang được lên ngôi và được rất nhiều người ưa chuộng. Món bánh này không chỉ là một thức quà cho một bữa sáng tràn đầy năng lượng, mà nó còn là một món ăn chính trong thực đơn của các bữa tiệc cưới hỏi và cả đám cỗ giỗ nữa đấy. Còn nói về nguồn gốc của loại bánh này thì tương truyền rằng trước đây bánh tai được gọi là bánh hòn, nhưng vì hình dạng của chiếc bánh rất giống cái tai nên được gọi là bánh tai. Về đặc điểm thì bánh tai Phú Thọ có màu trắng sữa, vỏ bánh mềm mịn, nhân béo ngậy, mùi hương hấp dẫn. Bánh tai rất là dễ ăn. Ngày trước người ta ăn bánh tai với cháo trắng kết hợp với nước chấm để thưởng thức trọn vẹn vị ngon của nó. Nhưng ngày nay thì người ta ăn bánh tai với nước chấm hoặc không ăn cũng vẫn rất là ngon. Hôm nay thì mình sẽ làm món bánh tai ăn với nước chấm đơn giản tại nhà. Và bây giờ thì bột của mình cũng đã xay xong. Mời các bạn cùng vào bếp làm món bánh này với mình nha. Trước tiên là mình đi nhào bột. Đây là bước làm khá quan trọng. Nó sẽ quyết định đến chất lượng của vỏ bánh tai. Bột bánh cần mịn và ẩm đủ độ như thế này là được. Mình sẽ đi nhóm bếp củi và bắc một nồi nước sôi. Phân nửa số bột này ra đem đi luộc. Sau đó trộn lại với phân nửa bột sống còn lại để bột bánh được dẻo hơn.
Chỉ cần luộc sơ qua trong nước sôi khoảng 1-2 phút là được thôi nhé các bạn. Bây giờ thì trong khi chờ đợi mình sẽ đi băm hành để làm nhân. Các bạn ạ, có một bí quyết để làm cho bánh tai thơm ngon hấp dẫn hơn. Đó là khi trộn bột, nhào bột, mình sẽ đổ thêm một chút mỡ nước hành phi vào để cho bột thơm ngon và hấp dẫn hơn đấy. Mình cho vào đây khoảng 2 thìa mỡ nước hành phi và trộn đều bột. Mình trộn bột cũng khá lâu và mất sức. Để có được món bánh tai ngon thì khâu trộn bột, nhào bột mình làm cũng khá tỉ mỉ và công phu. Sau khi nhào trộn bột thấy bột dẻo mịn và không dính vào tay như thế này thì mình sẽ để bột ở đây cho bột nghỉ khoảng 30 phút và mình sẽ đi băm thịt để làm nhân. Các bạn ạ, số lượng nguyên liệu hôm nay mình sử dụng cho món bánh tai gồm 1 kg gạo tẻ, 300 g thịt heo, 5 củ hành, hạt tiêu, dầu ăn, nước mắm, hạt nêm. Số lượng nguyên liệu phụ thuộc vào khẩu phần ăn của gia đình bạn nhé. Bây giờ thì mình cho vào đây một thìa hạt nêm. Và bây giờ thì mình sẽ cho vào đây một thìa hạt tiêu. Một lưu ý khi chọn thịt heo để làm nhân bánh, bạn nên chọn phần nạc vai, thịt sẽ mềm và nhân bánh sẽ ngon hơn. Sau khi để bột nghỉ được khoảng 30 phút thì bây giờ mình sẽ chia bột ra thành từng phần nhỏ để tiến hành nặn bánh nhé. Các bạn ạ, khi nặn bánh phải cẩn thận, không quá dày và cũng không quá mỏng. Như thế này này là đạt yêu cầu rồi.
Các bạn ạ, món bánh tai đạt tiêu chuẩn là khi nấu chín, không bị vỡ, không bị khô, bánh tai màu trắng sữa, độ dày vừa phải. Như thế này là đạt tiêu chuẩn rồi này. Các bạn biết không, bánh tai không chỉ là món ăn đặc sản của Phú Thọ mà còn được hầu hết người dân trong cả nước yêu thích. Những người con của Phú Thọ xa quê luôn nhớ về hương vị của món bánh tai này. Hình ảnh chiếc bánh tai của Phú Thọ đã trở thành thành phần quan trọng trong đời sống ẩm thực của nhiều người đấy. Nếu có dịp đến Phú Thọ, bạn hãy thưởng thức món bánh tai này nhé. Bây giờ thì mình đã hoàn thành xong món bánh tai đặc sản Phú Thọ rồi nhé. Mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nhá. Các bạn thân mến, món bánh tai đặc sản của Phú Thọ là sự dẻo thơm của bột gạo hòa quyện với lớp nhân thịt heo thơm ngon béo ngậy cùng với các gia vị hành củ, hạt tiêu, nước mắm, nêm nếm vừa đủ. Ăn bánh tai một lần thì thực khách sẽ nhớ mãi hương vị đặc trưng thơm ngon và rất riêng của nó. Món bánh tai này đã trở thành món ăn yêu thích của người dân nơi đây đấy. Và bây giờ thì thời lượng video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Chúc bạn một ngày tốt lành. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này nhé. Nếu thấy video của mình có một chút hay, xin tặng cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Đừng quên bấm chuông để cập nhật những video mới nhất từ Simple Living VN bạn nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những vlog tiếp theo. Bye!